Nghiên cứu bên kia của sự chết. Hiện nay luân hồi tái sinh là một đề tài nóng bỏng ở xã hội phương Tây nói chung và Mỹ nói riêng. Chương trình 60 phút ngày 30 tháng 10 cách đây vài năm có đề cập đến vấn đề luân hồi tái sinh, và báo cáo hiện có đến 78% người Mỹ vào khoảng 195 triệu tin có kiếp trước, kiếp sau. Raymond Moody, giáo sư triết học Mỹ, bác sĩ y khoa, là một nhà nghiên cứu người Mỹ tiên phong về vấn đề luân hồi tái sinh, nói rằng sự hiểu biết về hiện tượng có đời sống khác sau đời sống này đã được giấu nhẹm rất kỹ cho đến bây giờ. Nếu ai muốn tìm hiểu xem người Mỹ nghĩ thế nào về luân hồi, chỉ việc vào thăm Google, gọi chữ Book on Reincarnation thì sẽ thấy một con số khổng lồ, hơn 2 triệu tài liệu gồm sách và các bài luận giải về nhân quả luân hồi. Cách đây 31 năm, khi cho in cuốn sách đầu tiên Life After Life, sau nhiều năm tiếp xúc với những bệnh nhân chết đi sống lại, bác sĩ Moody nói ông chỉ ghi lại trung thực những câu chuyện này mà không cố ý chứng minh là có một đời sống khác sau khi chết. Ông cũng nói thêm rằng hiện nay chưa có ai có thể đưa ra một bằng chứng cụ thể để chứng minh có một cảnh giới bên kia cử tử. Nhưng người ta cũng không thể phủ nhận kinh nghiệm của hơn 8 triệu người lớn ở Mỹ và mấy triệu trẻ con nữa. Những người sống lại sau cái chết lâm sàng đã kể những gì họ thấy được sau khi rời khỏi thân xác vật lý. Bác sĩ Moody kể, lần đầu tiên ông được nghe tả về cảnh giới bên kia cử tử do người chết hồi dương kể lại kinh nghiệm cận tử là khi ông còn là một sinh viên y khoa triết học ở Đại học Virginia. Một giáo sư dạy môn tâm thần học kể lại cho sinh viên nghe chính ông đã chết đi rồi sống lại 2 lần, cách nhau 10 phút. Ông kể lại những chuyện ly kỳ ông được chứng kiến trong thời gian ông chết. Thoạt nghe thì anh sinh viên Moody cũng cảm thấy làm lạ, nhưng không có ý kiến gì. Anh chỉ giữ cái băng thu âm câu chuyện này để làm tài liệu thôi. Mấy năm sau, ông Moody bây giờ là giáo sư triết ở một trường đại học ở Bắc Carolina. Trong một buổi giảng dạy về thuyết bất tử của Plato, nhà hiền triết nổi tiếng của Hy Lạp thời cổ đại, một sinh viên xin gặp riêng để hỏi thêm về vấn đề sống chết, vì bà của chàng ta đã chết trên bàn mổ, sau đó hồi sinh và kể những câu chuyện bà đã chứng kiến rất hấp dẫn. Giáo sư Moody yêu cầu anh sinh viên này kể lại từng chi tiết, và ông rất đỗi ngạc nhiên khi thấy những chuyện xảy ra cho bà già này gần giống với những mẩu chuyện ông được nghe từ thầy của ông mấy năm về trước. Từ đó ông cố ý thu thập tài liệu về hiện tượng chết đi sống lại. Ông cũng đưa vấn đề này vào trong các bài giảng của ông, nhưng không đề cập gì đến 2 trường hợp ông được nghe. Ông nghĩ rằng nếu có nhiều người chết đi sống lại như thế thì thế nào sinh viên cũng sẽ nói ra trong các giờ triết. Quả vậy, trong mỗi một lớp học chừng 30 sinh viên, khi nào cũng có một anh xin gặp riêng sau giờ học để kể cho ông nghe một câu chuyện chết đi sống lại. Có điều lạ là những mẩu chuyện này có nhiều tình tiết giống nhau. Tuy người có kinh nghiệm chết đi sống lại gồm nhiều thành phần khác nhau, khác về tôn giáo, về học vấn và địa vị xã hội. Khi Moody theo học y khoa năm 1972 thì ông đã có một hồ sơ dày cộm về những trường hợp chết đi sống lại.
Ông bắt đầu nói đến công cuộc nghiên cứu của ông với những người ông gặp ở trường y. Sau đó, theo lời yêu cầu của một người bạn, ông nhận lời thuyết trình về hiện tượng chết đi sống lại từ một hiệp hội y sĩ và nhiều hội đoàn khác. Và sau mỗi buổi thuyết trình, thế nào cũng có người đứng lên kể lại những kinh nghiệm chết đi sống lại của chính mình. Dần dà, ai cũng biết tiếng ông, nên nhiều bác sĩ đã giới thiệu những bệnh nhân họ cứu sống được mà có những kinh nghiệm lạ lùng trong thời gian họ chết. Sau khi vài tờ báo đăng tải tin tức về công cuộc nghiên cứu của ông, thì nhiều người tự động gửi những mẩu chuyện tương tự xảy ra với họ. Ông quyết định chỉ chú ý đến trường hợp những người do bác sĩ chứng thực là đã chết lâm sàng, tức là tim ngừng đập, thần kinh não ngừng hoạt động, rồi được cứu sống lại. Và trường hợp những người bị tai nạn, hồn lìa khỏi xác ngay, nhưng sau đó lại hoàn hồn, đã kể những sự việc họ chứng kiến. Trong mấy trăm câu chuyện chết đi sống lại mà tác giả trực tiếp được nghe, Moody nhận thấy tuy kinh nghiệm của mỗi người có điểm khác nhau, nhưng tụ chung thì có thể nói có chừng 15 điểm mà ông thấy người ta hay nhắc nhở. 1. Ngôn ngữ bất đồng. Người nào cũng tỏ vẻ bực bội rằng ngôn ngữ ở cõi trần không thể diễn tả đúng những sự việc xảy ra ở cõi giới bên kia. Một người trong số đó nói: tôi biết thế giới mà tôi được thấy là một thế giới có hơn 3 chiều, nên không thể nào diễn tả được hết những điều tôi muốn nói với ngôn ngữ 3 chiều của chúng ta. 2. Nghe tin mình đã chết. Nhiều người kể rằng họ được nghe chính bác sĩ hay những người ở bên cạnh nói họ đã chết. Bà Martin kể: tôi vào bệnh viện nhưng họ không tìm ra bệnh. Bác sĩ James đưa tôi sang phòng X-quang để chụp ảnh gan tìm bệnh. Vì tôi bị dị ứng nhiều với thứ thuốc nên họ thử trên cánh tay tôi trước. Thấy tôi không có phản ứng gì, họ liền tiêm cho tôi thứ thuốc ấy. Nhưng lần này tôi bị phát dị ứng liền và chết ngay sau đó. Tôi thấy bác sĩ ở phòng X-quang vừa trích thuốc cho tôi, bước đến nhấc máy điện thoại. Tôi nghe rõ ông quay từng con số và giọng nói của ông: thưa bác sĩ James, tôi đã giết bệnh nhân của ông. Bà Martin chết rồi. Nhưng tôi biết tôi không chết. Tôi cố cử động, cố tìm cách nói cho họ biết là tôi chưa chết, nhưng tôi không thể làm gì được. Rồi thấy họ làm thủ tục cấp cứu. Tôi nghe họ nói cần bao nhiêu cc thuốc trích cho tôi, nhưng tôi không có cảm giác gì khi mỗi kim trích vào da. Tôi cũng không có cảm giác gì khi họ chạm vào người. 3. Tâm an bình và tịch tịnh. Số đông kể rằng họ tận hưởng được một cảm giác rất an lạc, thật khoan khoái khi mới thoát ra khỏi cái xác của mình. Một người bị bất tỉnh ngay sau khi bị thương nặng ở đầu kể rằng khi mới bị chấn thương thì anh cảm thấy đau nhói, nhưng chỉ một thoáng thôi. Rồi sau đó anh có cảm tưởng như mình đang bềnh bồng trôi ở một phòng tối. Mặc dù hôm ấy trời lạnh lắm, mà anh cảm thấy rất ấm áp. Và trong khoảng không gian âm u này, anh thấy tâm thần mình bình an, thoải mái lạ lùng. Và anh chợt nghĩ, chắc là mình đã chết rồi. Một bà vật vã đau đớn và ngất đi sau một cơn đau tim. Khi được cứu tỉnh, bà kể: tôi bắt đầu thấy sung sướng lạ. Mọi lo âu buồn phiền biến mất, chỉ còn lại một cảm giác bình an, thoải mái, thanh tịnh. Tôi không còn cảm thấy đau đớn nữa. 4. Âm thanh.
Nhiều âm thanh lạ được tả lại, hoặc khi sắp chết, hoặc khi vừa tắt thở. Một người đàn ông chết trong vòng 20 phút trên bàn mổ kể lại rằng ông đã nghe một tiếng kêu ù ù rất khó chịu. Tiếng kêu như phát ra từ trong đầu mình, chứ không phải từ bên ngoài. Một người đàn bà kể khi vừa ngất đi thì bà nghe một tiếng gì gì lớn, và bà cảm thấy đang chơi vơi, bay lộn vòng trong không gian. Bà còn nghe một thứ tiếng khác cũng khó chịu lắm, như là tiếng động lạch cạch, tiếng va chạm hay tiếng giống, mà cũng như là tiếng gió hú. Những người khác thì nghe một âm thanh dễ chịu như âm nhạc, như trường hợp một bệnh nhân chết trên đường đi đến bệnh viện. Khi được cứu tỉnh lại, ông kể ông đã nghe một âm thanh như âm ba của nhiều cái chuông nhỏ từ đằng xa theo gió vọng lại, làm ông nghĩ đến mấy cái chuông gió của Nhật. Và ông chỉ nghe một âm thanh này thôi. 5. Đường hầm tối. Ngay vừa khi nghe tiếng động thì người ta cảm thấy như bị hút mạnh vào một khoảng không gian tối. Người thì nói giống như là một hang động, người thì bảo sâu hút như một cái giếng, người khác thì mô tả như là một khoảng không, một đường hầm, một ống xoắn, một cái chuồng, thung lũng, ống cống, hoặc khoảng không của một hình vật thể hình trụ. Tùy được diễn tả khác nhau, nhưng điều này cho thấy người nào cũng trải qua kinh nghiệm này. Một bệnh nhân kể khi tim anh ngừng đập vì bị dị ứng thuốc mê, thì anh thấy mình như bay qua một khoảng không tối tăm như một đường hầm, với tốc độ cực nhanh như một con tàu đang lao đầu bay xuống ở một công trường giải trí. 6. Giây phút bước ra khỏi xác. Ai cũng biết rằng cái ta gồm hai phần, thân và thức, nhưng ít ai hiểu biết được phần thức, vì cho rằng có thân xác vật lý thì trí óc mới hoạt động được. Không thể nào có một đời sống nào khác ngoài đời sống với tấm thân vật lý này. Cho nên trong quá trình chết đi sống lại, ai cũng bị ngạc nhiên quá mức khi họ được ngắm nghía thân xác bất động của họ. Thực khó tưởng tượng được tâm trạng của những người này khi họ thấy mình đứng đây, mà sao lại còn có thân hình mình nằm bất động ở đằng kia. Khi hồn vừa lìa khỏi xác, họ chưa ý thức được mình đã chết, nên ngẩn ngơ không hiểu được hiện tượng này. Nhiều người muốn nhập vào xác mình lại nhưng không biết làm sao. Có người rất hoảng sợ, nhưng cũng có người không sợ hãi. Một bệnh nhân nói: bệnh tôi trở nặng, bác sĩ buộc phải vào nhà thương. Sáng hôm ấy tôi thấy một lớp như sương mù bao phủ quanh tôi, và cùng lúc ấy tôi thấy mình bước ra khỏi xác. Tôi thấy mình bềnh bồng bay phía trên và nhìn xuống cái xác mình nằm ở giường. Tôi không thấy sợ hãi chút nào, chỉ thấy một cảm giác bình yên trong một khung cảnh êm ả thanh bình. Và tôi nghĩ có lẽ tôi đang đi về cõi chết. Tôi tự nhủ rằng nếu tôi không nhập trở lại được vào cái xác kia thì tôi chết thật rồi. Và như vậy cũng không sao. Nhiều người nói rằng sau giây phút hoang mang lúc đầu, dần dà họ thấy giác quan mới của thể hồn bén nhạy hơn. Họ có thể nhìn thật xa, nghe thật rõ, đọc được ý nghĩ của người khác, và chỉ cần nghĩ đến chỗ nào họ muốn đi thì đã thấy mình ở đó rồi. Nhưng vì họ không trao đổi gì được với những người xung quanh, nên họ thấy cô đơn buồn tủi. 7. Gặp những thể hồn khác. Nhiều người kể lại họ chỉ cảm thấy cô đơn trong chốc lát thôi. Sau đó họ được gặp gỡ và chuyện trò với những người thân, bạn bè quá cố. Một người phụ nữ kể lại cuộc vượt cạn khó khăn. Bà bị mất máu nhiều trong khi sinh. Lúc đó
Bà nghe bác sĩ nói là bà không sống được, nhưng bà thấy mình vẫn tỉnh táo. Và ngay khi ấy, bà thấy nhiều người vây quanh bà, nhưng chỉ thấy mặt thôi. Họ đông người lắm, lơ lửng ở trên trần nhà. Bà nhận ra đó là những người thân và quen đã qua đời. Bà thấy bà ngoại của mình và một cô bé bạn học hồi nhỏ cùng nhiều người bà con quen biết khác. Ai cũng có vẻ tươi cười như chào đón bà ở xa trở về. Một người khác kể rằng sau khi người bạn thân tên Bob chết vài tuần thì ông cũng suýt chết. Ông thấy mình bước ra khỏi thể xác vật chất và có cảm tưởng như Bob đang đứng cạnh mình. Ông biết đó là Bob, nhưng lại trông không giống như là hồi còn sống. Tuy nhìn thấy Bob, nhưng không phải nhìn bằng mắt, vì chính ông cũng không có mắt. Nhưng lúc ấy, ông không nghĩ đến điều này là lạ, vì ông không cần có mắt mà vẫn thấy. Ông hỏi Bob: "Bây giờ tôi phải đi đâu? Chuyện gì đang xảy ra? Có phải tôi chết rồi không?" Nhưng Bob không nói gì cả. Suốt mấy ngày tôi ở bệnh viện, Bob luôn ở bên cạnh tôi, nhưng vẫn không trả lời những câu hỏi của tôi. Cho đến ngày bác sĩ tuyên bố là tôi đã thoát chết thì Bob bỏ đi. Tám. Đối diện với người ánh sáng. Tuy tình tiết về kinh nghiệm chết của mọi người khác nhau, nhưng ai cũng nói đến cuộc gặp gỡ một vị thân toàn ánh sáng. Đây có lẽ là một chi tiết lạ lùng nhất đã làm thay đổi cuộc đời của những người chết đi sống lại. Lúc đầu vị này hiện ra trong thứ ánh sáng lờ mờ, rồi ánh sáng trở nên rõ dần, và sau cùng thì hiện toàn thân trong một thứ ánh sáng rực rỡ. Có điều lạ là tuy rực rỡ nhưng không làm chói mắt. Tuy vị này hiện ra như một tòa ánh sáng, mà ai cũng hiểu đây là một người với đầy đủ cá tính nhân phẩm của một cá nhân. Vị này đã ban phát cho họ một tình thương yêu không thể dùng lời nói mà diễn tả được, và ai cũng quyến luyến muốn kề cận vị này. Có một điều lý thú là hầu hết mọi người đều tả dung mạo, phong cách của người ánh sáng này giống nhau. Nhưng khi được hỏi người ấy là ai thì mỗi người nói một cách khác, tùy theo niềm tin tôn giáo của họ. 9. Nhìn lui quãng đời của mình. Người ánh sáng nhắc nhở người chết tự kiểm thảo đời mình và cho người chết xem lại quãng đời của mình rõ ràng như được chiếu trên màn ảnh lớn. Từ lúc còn nhỏ ở với cha mẹ, lớn lên đi học, đỗ đạt, công danh sự nghiệp đều hiện lên rất rõ. Người ánh sáng nhắc nhở rằng ở trên đời không có gì quan trọng ngoài tình thương. Một người kể rằng khi ông được xem quãng đời niên thiếu của ông với cô em gái, người mà ông rất thương yêu, người ánh sáng cho ông xem những lúc ông hành động một cách ích kỷ hay tỏ lòng trìu mến săn sóc em mình. Người ánh sáng nhấn mạnh đến việc nên giúp đỡ người khác. Dường như vị này rất chú tâm đến sự học hỏi, cứ nhắc nhở ông phải lo trau dồi sự hiểu biết của mình, và nói rằng sau khi thật sự giã từ thế gian để sang cõi này, ông cũng vẫn phải tiếp tục học hỏi, vì đó là một quy trình không gián đoạn. 10. Ranh giới giữa hai cõi. Nhiều người nhớ rằng họ đi dần đến một chỗ giống như một bờ ranh, một bờ sông, một cánh cửa, một vùng sương mù màu xám, một hàng rào, hay chỉ như là một đường vẽ dưới đất. Một người bệnh tim kể: sau khi lìa khỏi xác, tôi thấy mình đang đi trên một cánh đồng thật đẹp, toàn một màu lục, nhưng khác hẳn màu lục của thế gian, và xung quanh tôi tràn ngập một thứ ánh sáng kỳ diệu. Xa xa đằng trước là một cái hàng rào. Tôi vội dạo bước sang về phía đó
thì thấy một người phía bên kia đang tiến về hàng rào như để gặp tôi. Nhưng bỗng nhiên tôi có cảm tưởng bị kéo thụt lùi, và người phía bên kia thì ngoảnh lưng lại, đi về hướng xa hàng rào. Trở lại cõi trần. Dĩ nhiên, tất cả những người có kinh nghiệm chết này đều sống lại. Và điều đáng nói là tất cả đều đổi khác sau khi nhìn thấy thế giới bên kia. Phần đông nói rằng khi vừa tắt thở, họ tiếc nuối thân vật lý lắm và cố tìm cách trở lại. Nhưng dần dà, khi thấy nhiều điều mới lạ ở cảnh giới bên kia, thì họ không muốn trở về nữa. Nhất là những người đã được gặp gỡ người ánh sáng và được vị này ban cho một thứ tình thương bao la vô điều kiện. Nhưng có người muốn trở về để tiếp nối một công việc đang dang dở, hay vì các con đang còn nhỏ. Có người nghĩ rằng vì người thân của họ níu kéo, cầu nguyện nên họ không đi được, như câu chuyện sau đây. Tôi săn sóc một người cô già. Cô bệnh lần này khá lâu, đã mấy lần cô tắt thở nhưng lại được cứu sống. Có lẽ vì mọi người trong gia đình ai cũng thương cô và cầu nguyện cho cô bình an. Một hôm cô nhìn tôi và bảo: Doan, cô đã thấy cõi giới bên kia đẹp lắm. Cô muốn ở lại bên đó, nhưng con và mọi người cứ cầu nguyện cố giữ cô lại bên này, nên cô không đi được. Thôi, con nói mọi người đừng cầu nguyện cho cô nữa. Và chúng tôi ngưng cầu nguyện thì cô mất một cách bình yên sau đó. Phần đông nói rằng họ không nhớ đã trở về như thế nào. Họ nói họ chỉ thấy buồn ngủ rồi mê đi, và khi tỉnh dậy thì thấy mình nằm trên giường bệnh như trước khi được sang thế giới bên kia. Nhưng cũng có người nhớ rõ chi tiết khi được trở về. Một người kể, khi hồn vừa lìa khỏi xác, ông thấy mình bị cuốn đi nhanh qua con đường hầm tối. Khi sắp sửa ra khỏi đường hầm thì ông nghe ai gọi giật tên mình ở phía sau, và bất thần ông bị lôi tuột trở lại. Một ông khác kể là hồn ông bay lên trần nhà, nhìn xuống thấy bác sĩ, y tá đang cuống quýt cứu chữa. Khi bàn sốc đặt vào ngực, toàn thân ông giật nảy lên, và đúng lúc đó ông bị rớt thẳng xuống đúng như một tảng đá và chui tuột vào trong thân thể trên giường. Một người khác thì thấy thoát hồn ra từ đỉnh đầu, như được tả trong cuốn Tử thư Tây Tạng. 12. Kể lại kinh nghiệm chết. Những người đã trải qua kinh nghiệm này nhớ rất rõ là họ đã ngạc nhiên sửng sốt khi chứng kiến những sự việc đang xảy ra cho họ. Họ bảo chúng đã thật sự xảy ra, chứ không phải do trí tưởng tượng hay ảo giác. Tuy thế, nhiều người không dám kể, hoặc chỉ kể cho một vài người thân mà thôi, vì họ biết ở xã hội này không ai tin những chuyện như thế, và còn cho là họ bị bệnh tâm thần. Một cậu bé kể cho mẹ nghe, nhưng vì em còn nhỏ nên bà mẹ không để ý đến những lời em kể. Từ đó em không kể cho ai nghe nữa. Người thì cố kể cho mục sư của mình nghe, nhưng bị vị này phê bình là mình bị ảo giác. Một cô học trò trung học muốn kể cho bạn nghe kinh nghiệm lạ lùng của mình, nhưng bị cho là tâm thần nên đành nín lặng. Vì vậy, ai cũng cứ tưởng chuyện này chỉ xảy ra cho một mình thôi. Khi bác sĩ Moody nói với họ rằng có nhiều người đã có kinh nghiệm tương tự, thì họ có vẻ mừng, vì thấy không phải mình điên, không phải chỉ một mình
thấy những chuyện lạ lùng của cõi giới bên kia. Mười ba, thay đổi tâm tư. Như đã trình bày trên, những người trải qua kinh nghiệm này thường thường không muốn kể với ai, nhưng họ cảm thấy những gì họ kinh nghiệm đã để lại một dấu ấn sâu xa trong đời họ, đã mở rộng tầm mắt của họ, đã thay đổi hẳn lối nhìn của họ về cuộc đời. Một ông tâm sự: kể từ ngày ấy, tôi thường tự hỏi tôi đã làm gì với cuộc đời của tôi, và khoảng đời còn lại này tôi sẽ phải sống như thế nào. Ngày trước muốn gì là tôi làm liền, không suy nghĩ đắn đo. Nay thì tôi thận trọng lắm. Trước khi hành động, tôi thường tự hỏi lòng mình xem việc này có đáng làm hay không, hay chỉ có lợi cho bản thân thôi. Nó có ý nghĩa gì, có lợi ích gì cho đời sống tâm linh không? Tôi không hề phê phán người khác, không thành kiến, không tranh cãi. Và tôi thấy mình hình như hiểu rõ mọi việc xung quanh một cách đúng đắn hơn, dễ dàng hơn. Nói chung, những người chết hồi sinh đều thấy đời mình có một mục đích rõ ràng hơn, tâm tư thoải mái hơn, đầu óc rộng rãi cởi mở hơn, tình thương yêu nhiều hơn, và nhấn mạnh đến đời sống tâm linh cũng như một đời sống khác sau khi chết. Họ như sực tỉnh khi thấy xưa nay mình chỉ mãi sống, và lúc nào tâm tư cũng lo lắng, mưu cầu sắp đặt cho ngày mai, hay luyến tiếc quá khứ mà quên sống với giây phút hiện tại. Họ khám phá rằng đời sống tinh thần thật sự quý báu hơn đời sống vật chất rất nhiều, rằng thân xác vật lý chỉ là nơi tạm trú cho phần tâm linh. Và họ đều nói đến bài học từ người ánh sáng. Ở trên đời, tiền tài, danh vọng hay bằng cấp cao cũng không đáng gì. Chỉ có tình thương, ý tưởng phụng sự người khác mới đáng kể. Thông điệp thứ hai từ người ánh sáng là mọi người nên trau dồi trí tuệ và tình thương, vì sống và chết là một quá trình được tiếp nối không ngừng. Một anh chàng trẻ tuổi đang học làm tu sĩ Tin Lành kể: trước kia anh nghĩ chỉ có những người theo giáo phái của anh mới được cứu rỗi, còn ngoài ra tất cả đều là tà đạo và sẽ phải xuống hỏa ngục hết. Sau khi gặp người ánh sáng thì anh thay đổi hoàn toàn. Anh thấy vị này hiền hòa, nhân từ, chứ không như niềm tin về sự trừng phạt những người không tin mình như Thánh Kinh miêu tả. Vị này không hề hỏi han gì về giáo phái của anh đang theo, mà chỉ hỏi anh có biết yêu thương người khác không. 14. Quan niệm mới về cái chết. Sau khi được thấy cảnh giới đẹp đẽ bên kia, không còn ai sợ chết nữa. Nói như thế không phải là họ chán sống và muốn đi tìm cái chết. Trái lại, họ thấy quý đời sống hơn và hiểu rằng đời sống này là một môi trường tốt cho họ học hỏi. Họ cho rằng vì còn nhiều việc cần phải làm nên họ mới bị trả về và làm cho xong, để sau này được ra đi một cách nhẹ nhàng. Một người kể: kinh nghiệm này đã thay đổi hẳn cả cuộc đời của tôi, mặc dù chuyện này đã xảy ra lúc tôi mới 10 tuổi. Từ đấy tôi tin tưởng hoàn toàn rằng có một đời khác sau đời sống này, và tôi không hề sợ chết. Tôi thường tự cười thầm mỗi khi nghe có người cho rằng chết là hết. Có người thì ví cái chết như là một sự di chuyển từ một nơi này sang một nơi khác.
hay từ một con người vật chất sang một thể tâm linh cao hơn. Có một bà, sau khi thấy có nhiều người thân đến chào, có cảm tưởng như mình được đón tiếp về nhà sau một thời gian đi chơi xa. Người khác thì nói rằng dùng từ chết để tả lại cảnh tượng này là không đúng, vì đây giống như là một sự thay đổi chỗ ở. Một người khác nữa thì ví thân thể mình như là nhà tù, và khi chết thì được thoát ra khỏi cái ngục tù đó. 15. Chứng cớ cụ thể. Dĩ nhiên, có nhiều người đặt câu hỏi, những chuyện do người chết hồi sinh kể lại có thể tin được không? Có chứng cớ gì không? Câu trả lời là có. Thứ nhất, các bác sĩ thấy các bệnh nhân đã tắt thở, tim đã ngừng đập, nên họ mới dùng phương pháp cấp cứu. Vậy mà sau khi hồi sinh, bệnh nhân đã dùng danh từ y khoa kể lại đầy đủ chi tiết những gì xảy ra trong khi họ nằm bất động trên giường. Một cô gái sau khi lìa khỏi xác đã đi qua phòng bên cạnh và thấy chị mình đang ngồi khóc và kêu thầm: "Cathy, đừng chết, em ơi đừng chết." Sau khi hồi tỉnh, cô kể lại chi tiết này, và chỉ cô không hiểu sao cô lại biết rõ như vậy. Một nạn nhân kể lại đầy đủ tình tiết về những người chung quanh. Họ đã nói những gì, ăn mặc ra sao, vân vân. Một bà kể khi hồn lơ lửng trên trần nhà và thấy một chùm chìa khóa trên một nóc tủ. Chùm chìa khóa này của một bác sĩ, trong lúc vội vã đã vứt lên đó đã mấy chục ngày trước và quên bẵng đi. Đó là toàn bộ những câu chuyện được bác sĩ Raymond Moody viết lại. Những ai muốn tìm hiểu chi tiết về cảnh giới bên kia cửa tử có thể tìm đọc tài liệu nghiên cứu của nhiều tác giả người Mỹ. Chỉ cần vào Google và ghi The Life Beyond thì sẽ thấy vô số tài liệu. Khi đọc cuốn Tử thư Tây Tạng, tôi thấy có nhiều điểm tương đồng với cảnh giới được diễn tả trong cuốn Life After Life của bác sĩ Raymond Moody. Có một điều lạ là những người chết đi sống lại đều nói đến một luồng ánh sáng hay một người ánh sáng mà họ cho là thiên thần, tùy vào lòng tin tôn giáo của họ. Và cuốn Tử thư Tây Tạng thì nói rất rõ, đó là Đức Phật Tỳ Lô Giá Na ngự trong biển sáng. Người ánh sáng được diễn tả trong cuốn sách của bác sĩ Moody không nói mình là ai. Vị này dường như thương mến tất cả mọi người và dạy mọi người rằng làm người phải biết thương thân mình và thương người khác, rằng hành trang một người chết có thể mang theo chỉ là tình thương thôi, một thứ tình thương vô vị kỷ. Tôi thấy những lời dạy này cũng quen thuộc như những lời dạy của Đức Phật. Từ mấy câu chuyện chết đi sống lại trực tiếp được nghe, bác sĩ Raymond Moody thâu tóm lại 15 điểm vừa kể trên, mà quan trọng nhất là các bệnh nhân trải qua kinh nghiệm bên kia cửa tử đã thay đổi quan niệm với cái chết, không sợ chết nữa, coi cái chết như là một sự di chuyển từ nơi này sang nơi khác, từ một con người vật chất sang một thể tâm linh cao hơn, thậm chí có cảm tưởng được đón tiếp về nhà vì gặp nhiều người thân quá cố sau một cuộc đi chơi xa. Trích nguồn Bên kia cửa tử. Sáu câu chuyện có thể khiến bạn tin và trải nghiệm thoát xác. Một số người từng kiểm chứng trải nghiệm thoát xác nhằm chứng thực tính thực hư của hiện tượng này. Dưới đây là một số câu chuyện về những người từng trải nghiệm sự thoát xác được quan sát bởi các nhân chứng.
Một số không có nhân chứng, nhưng là những trải nghiệm trực tiếp hết sức thú vị. 1. Người đàn ông bên ngoài cửa sổ tầng 2. Hai nhà nghiên cứu về trải nghiệm cận tử Robert và Suzanne May thuật lại trên tờ Epoch Times năm 2011 về trải nghiệm thoát xác của một người đàn ông được chứng thực bởi nhân chứng. Người đàn ông này đã bị thương nặng trong một tai nạn xe hơi vào một đêm mù sương. Sau đó ông ta kể rằng mình đã rời khỏi thân xác và bay tới một ngôi nhà, nơi ông hét lên cầu cứu bên ngoài cửa sổ tầng 2. Người đàn ông trong ngôi nhà đã nghe thấy tiếng gọi và báo cho cảnh sát. Người đã gọi cảnh sát nói rằng ông ta đã trông thấy một đám sương mờ hình người đàn ông qua cửa sổ. 2. Kiểm chứng. Một người dùng Reddit đã chia sẻ câu chuyện này. Bạn tôi khẳng định rằng anh ta có thể rời khỏi thân xác trong khi ngủ và thường đi du ngoạn khắp nơi bằng linh hồn của anh ta. Tôi rõ ràng không thể tin vào câu chuyện này, nhưng cũng không gạt đi ngay lập tức, vì tôi biết anh ta khá rõ, và anh ta không phải tuýp người trẻ con tìm cách lừa phỉnh tôi vì những câu chuyện như vậy. Vào cuối buổi tối, hôm đó anh ta đến nhà tôi chơi. Tôi nói với anh ta: "Này, sao cậu không chứng minh cho tớ là cậu có thể thật sự bay xung quanh như một linh hồn và đến phòng tớ đêm nay nhỉ?" Từ nhà anh ta đến nhà tôi thông qua giấc ngủ. Tôi nảy ra ý tưởng rằng tôi sẽ viết một ghi chú lên tờ giấy dán, và anh ta phải đoán xem tờ giấy viết gì. Anh ta đã đồng ý. Ngay sáng hôm sau, anh ta gọi cho tôi và đọc mẩu giấy ghi chú đó. Anh ta đã đọc đúng. Trải nghiệm này đã làm tôi thực sự kinh ngạc. Tôi biết rằng thật khó mà khiến cho mọi người tin được tôi, nhưng điều này thực sự đã xảy ra, và tôi chắc chắn 100% rằng anh ta không thể nào nhìn thấy những gì tôi đã viết lên tờ giấy dán đó. 3. Bố à? Đây là chia sẻ của một người dùng Reddit khác về một chủ đề tương tự. Tôi tỉnh dậy trên giường vào lúc nửa đêm. Tôi đi vào phòng khách và thấy bố tôi ngả về phía trước và tiến đến cửa chính. Tôi cứ đứng đó nhìn ông đi ra ngoài rồi ngồi xuống lối đi từ cửa chính. Tôi quan sát ông qua ô cửa sổ một lúc, và ông cứ ngồi đó nhìn chằm chằm vào cái cây mà chẳng có lấy một biểu hiện nào trên nét mặt. Trông ông rất nhợt nhạt và gần như tái xanh. Sau đó tôi đi đến phòng của bố mẹ để đánh thức mẹ tôi dậy và hỏi tại sao bố lại ngồi ngoài đường. Tôi sẽ không bao giờ quên được câu trả lời của bà: "Con đang nói gì thế? Ông ấy ở ngay đây chứ đâu." Tôi nhìn ra đằng sau bà thì thấy bố tôi đang nằm ngủ trên giường. Tôi thấy sợ mỗi khi nghĩ lại chuyện đó. 4. Một cái nhìn hụt hẫng nhưng rất điềm tĩnh về trải nghiệm thoát xác. Câu chuyện dưới đây được kể lại bởi Karen Peterson trên Quora. Nó không có gì đặc biệt. Tôi đang nằm trên giường cố gắng nghỉ ngơi một lúc thì thấy mình đang nhìn vào trần nhà ở khoảng cách rất gần, như thể tôi đang lơ lửng ngay bên dưới nó. Mặc dù vậy, tôi lơ lửng không lâu lắm, vì trải nghiệm này khiến tôi bối rối, và gần như ngay lập tức tôi quay trở lại thân xác.
giải thích một cách khoa học, thì dường như là tôi đã ngủ mà không hay biết. Điều này có vẻ hợp lý, nhưng tôi không thể nói rằng nó giống với trường hợp của tôi. Có lẽ điều tốt nhất là nó khiến tôi trở nên ít có khuynh hướng bác bỏ khi ai đó nói với tôi những điều có vẻ kỳ lạ hoặc bất khả thi hay không phù hợp với thế giới quan của tôi. Bản thân trải nghiệm này là không rõ rệt, và tôi cảm thấy không cần phải lặp lại, ngay cả khi tôi biết cách. Thực ra thì tôi không biết. 5. Trên đường đến trường y, đường này hay đường kia? Một trường hợp khác được thuật lại bởi Mayset là về dược sĩ George Ritchie. Vào năm 1943, khi Ritchie còn là một người lính ở tuổi 20 và đang chuẩn bị vào trường y, thì anh qua đời. Thời điểm tử vong được xác định là vào cái đêm anh bắt chuyến tàu rời quân ngũ ở Texas để đến trường y tại Virginia. Ritchie sau đó kể rằng anh đã rời khỏi thân thể, mặc dù ban đầu anh không hề biết điều đó. Anh đã trôi về hướng đông và vẫn cố tìm đường đến Virginia. Anh đi qua một thị trấn và hỏi đường một người đàn ông. Người đàn ông này dường như đã lờ anh đi. Ritchie tựa vào một cái cột và đi xuyên qua nó. Đến lúc đó anh ta mới nhận thức được chuyện gì đã xảy ra. Anh bay trở lại bệnh viện, nơi anh nhìn thấy một sinh mệnh phát sáng giúp anh trở lại với thân xác. Sau khi hồi phục, anh lái xe về hướng đông và thấy thị trấn Vicksburg giống hệt như thị trấn mà anh từng bay đến dừng chân. Trước đó, anh đã trông thấy những ánh đèn nhấp nháy ở một thị trấn mà anh đã bay qua. Mayset cùng với một người phụ nữ ở một trong các thị trấn thuộc lộ trình của Ritchie đã cùng xác nhận rằng từng có 4 ngọn đèn nhấp nháy trong khu vực vào năm 1943. Sáu, nhập vào xác người khác để cầu cứu. Trường hợp cuối cùng mà chúng tôi đề cập đến cũng thuộc về hồ sơ của Mayset. Một người đàn ông đã cố gắng tự tử bằng cách treo cổ, nhưng ông ta đã hối hận. Ông ta rời khỏi thân xác rồi tiến vào thân thể của người vợ để giao tiếp với bà và kể lại việc làm của mình, nói rằng ông cần được cứu giúp. Người vợ ngay lập tức cầm lấy con dao và đi đến chỗ người chồng để cắt dây cho ông. Các nhà khoa học tìm ra câu trả lời về hiện tượng hồn lìa khỏi xác. Người đàn ông cảm thấy mình hoàn toàn thoát xác và đứng ở góc phòng xem bác sĩ cấp cứu cho mình. Ngày 6 tháng 10, các nhà khoa học tại Đại học Southampton, Anh tuyên bố đã khám phá ra bí ẩn của hiện tượng hồn lìa khỏi xác sau khi tiến hành cuộc nghiên cứu y học lớn nhất từ trước tới nay trên những người hút chết. Hiện tượng con người vẫn có những trải nghiệm đầy ý thức về mọi vật xung quanh sau khi tim ngừng đập, não ngừng hoạt động, hoàn toàn luôn là một vấn đề đau đầu với các nhà khoa học và gây ra không ít tranh cãi. Để giải quyết câu hỏi này, các nhà khoa học Đại học Southampton đã dành ra 4 năm trời để nghiên cứu hơn 2.000 người trải qua giai đoạn tim ngừng đập hoàn toàn tại 15 bệnh viện ở Anh, Mỹ và Úc. Họ phát hiện ra rằng gần 40% số người sống sót sau khi tim ngừng đập mô tả về một dạng ý thức
vẫn tồn tại trong thời gian họ chết lâm sàng, trước khi tim họ hoạt động trở lại. Một bệnh nhân đã kể lại rằng ông đã thoát xác hoàn toàn và đứng trong góc phòng theo dõi toàn bộ quá trình các bác sĩ hồi sức cấp cứu cho chính ông trên giường bệnh. Mặc dù tim ngừng đập và đã chết trong suốt 3 phút, tuy nhiên người đàn ông 57 tuổi đến từ Southampton này vẫn nhớ như in hành động của các bác sĩ và mô tả lại rõ ràng âm thanh của máy móc trong phòng cấp cứu. Bác sĩ Sam Pania thuộc Đại học bang New York, Mỹ, người đứng đầu nhóm nghiên cứu, giải thích: chúng ta đều biết rằng não không thể hoạt động sau khi tim ngừng đập. Nhưng trong trường hợp này, ý thức con người dường như vẫn tiếp tục tồn tại tới 3 phút sau khi tim ngừng hoạt động, mặc dù bộ não thường tắt sau tim chừng 20-30 giây. Ông Pania giải thích tiếp: người đàn ông này mô tả lại được mọi thứ diễn ra trong phòng, nhưng quan trọng nhất là 2 tiếng bíp từ một chiếc máy vốn chỉ phát ra âm thanh 3 phút một lần. Như vậy chúng tôi có thể tính được thời gian tồn tại của ý thức con người sau khi chết. Những gì mà người đàn ông này kể lại rất đáng tin cậy, và chúng đều diễn ra đúng như trong thực tế. Bác sĩ Pania nói: trong số 2060 ca tim ngừng đập mà họ nghiên cứu, có 330 người sống lại, và 140 người trong số đó cho biết họ cảm nhận thấy ý thức mình vẫn hoạt động trong khi được cấp cứu. 1/5 số bệnh nhân này nói rằng họ cảm nhận được sự thanh bình khác thường sau khi chết, trong khi gần 1/3 số người sống lại cho hay thời gian xung quanh như chậm đi hoặc nhanh lên. Một số người nhìn thấy luồng ánh sáng rực rỡ như một ánh chớp màu vàng hoặc mặt trời tỏa sáng. Số khác thì có cảm giác sợ hãi hoặc đang chơi với dưới nước sâu. Ngoài ra, 13% số người sống sót cảm nhận rõ hiện tượng hồn lìa khỏi xác, và cũng chừng ấy người nói rằng các giác quan của họ được tăng cường đáng kể. Bác sĩ Pania tin rằng có rất nhiều người đã trải qua cảm giác tương tự khi họ cận kề với cái chết. Nhưng những loại thuốc gây mê hay thuốc giảm đau sử dụng trong quá trình cấp cứu đã khiến họ không thể nhớ được trải nghiệm đó. Bác sĩ này nói: chúng tôi ước tính rằng có hàng triệu người đã có những trải nghiệm sinh động về cái chết, nhưng bằng chứng khoa học thu được vẫn còn khá ít ỏi. Nhiều người nói rằng đó chỉ là ảo giác, ảo ảnh. Tuy nhiên trong thực tế, chúng lại rất khớp với những sự kiện đã diễn ra. Nhóm nghiên cứu này dự định sẽ tiếp tục mở rộng công trình của mình tới nhiều đối tượng hơn nữa để có được câu trả lời rõ ràng hơn về hiện tượng hồn lìa khỏi xác. Trải nghiệm của con người khi đến gần cái chết. Bí mật xung quanh những cảm giác của con người khi hấp hối đến gần với cái chết sẽ được hé lộ. Người ta thường nói những người đến gần với cái chết sẽ thấy được rất nhiều điều. Nếu là người tốt, khi hấp hối sẽ được gặp thiên thần áo trắng hay đứng trước đường hầm ánh sáng dẫn tới thiên đường. Nếu là người xấu, khi sắp chết sẽ thấy thần chết và quỷ dữ lơ lửng xung quanh, chỉ chờ trực kéo xuống địa ngục. Cùng tìm hiểu sự thực về trải nghiệm cận chết qua nghiên cứu dưới đây. Trải nghiệm cận chết, NDE, là danh từ khoa học
chỉ những cảm giác cá nhân, điều mà người sắp chết nhìn thấy, nghe thấy và cho rằng đó là hiện thực. Mặc dù phần lớn chúng ta đều ít biết tới những trải nghiệm này, bởi đơn giản chúng chỉ xuất hiện khi con người hấp hối, nhưng vẫn có những trường hợp hiếm hoi sống sót qua trải nghiệm này. Lời kể của họ được coi là những căn cứ mở ra nghiên cứu khoa học xung quanh vấn đề này. Lời kể của những nhân chứng. Đầu tiên, ta có thể kể tới trường hợp của tiến sĩ George Ritchie, năm 20 tuổi. Ông bị sốt rất cao nhưng may mắn sống sót. Ông đã cận kề với cái chết, và khi tỉnh lại, ông đã nói về những trải nghiệm vô cùng kỳ lạ của mình. George kể rằng ông đã gặp Chúa Giêsu tới an ủi ông, cho ông chiêm ngưỡng lại những khoảnh khắc đáng nhớ trong đời ông. Theo George, ông cảm thấy mình không còn ở trái đất mà ở một thành phố tràn đầy ánh sáng. Hay như câu chuyện của thượng nghị sĩ bang Illinois, Mỹ, tên Marcus. Năm 2012, Mark bất ngờ rơi vào một cơn đột quỵ. Trên giường bệnh, ông quả quyết mình đã có một trải nghiệm cận chết, đó là gặp gỡ thiên thần. Mark nói ông đã thấy trước mặt một đường hầm chói lòa và có ánh sáng. Khi đó, một thiên thần bước tới và hỏi ông có muốn đến với thế giới của chúng tôi? Mark trả lời không, cho tôi thêm ít thời gian ở đây để hoàn thành xong việc. Và sau trải nghiệm đó, ông đã hồi phục lại sức khỏe bình thường. Những lý giải đầu tiên cho trải nghiệm cận chết. Những nhân chứng như trên đã giúp các nhà khoa học dần dà tiếp cận trải nghiệm cận chết. Từ đó, các chuyên gia đã khái quát bí ẩn khó nắm bắt này với 3 đặc điểm chính. Thứ nhất, trải nghiệm cận chết gắn liền với hình ảnh ánh sáng trắng, chói mắt. Thứ hai, người trải qua cảm giác này đều thấy mình như một linh hồn rời ra khỏi cơ thể. Thứ ba, trải nghiệm cận chết mang màu sắc cá nhân cao. Tính cá nhân được thể hiện ở điểm không trải nghiệm cận chết nào giống nhau hoàn toàn. Thông thường, tùy vào niềm tin tôn giáo, kiến thức và thái độ sống mà mỗi người sẽ gặp phải những hình ảnh khác nhau trong trải nghiệm cuối đời này. Một số mô típ thường gặp là chạm trán các linh hồn, thiên thần hay ác quỷ, bước vào đường hầm, cảm nhận những khoảnh khắc đã qua của cuộc đời. Tuy nhiên, không phải ai cũng được trải nghiệm các cảm giác cận kề cái chết. Tại Mỹ, một cuộc thăm dò dư luận năm 1982 chỉ ra rằng chỉ 0,15% dân số ở đây đã từng trải qua chuyện này. Đặc biệt, theo nhà nghiên cứu Kenneth Ring, trải nghiệm cận chết có tác động tích cực tới những ai vượt qua nó mà sống sót. Những người đó sẽ trở nên tự tin, hướng ngoại và có thái độ sống tích cực hơn, cũng như tăng cường niềm tin vào tôn giáo, tâm linh. Hiện nay trên thế giới có 2 cách giải thích cơ chế của trải nghiệm cận chết theo tôn giáo và khoa học. Các lý thuyết tôn giáo cho rằng con người có linh hồn. Khi người ta sắp qua đời, linh hồn tách ra khỏi cơ thể, đi tới thế giới bên kia, một chiều không gian khác thông qua những đường hầm ánh sáng. Trước đó, linh hồn có khả năng đặc biệt là trải nghiệm lại tất cả những gì đã từng xảy ra khi còn sống. Lý thuyết khoa học không cho rằng như vậy. Dưới góc nhìn của các nhà nghiên cứu, trải nghiệm cận chết là một hiện tượng sinh lý tự nhiên phức tạp, chứ không hoàn toàn là tâm linh. Bằng chứng rõ nhất là trong y tế.
bệnh nhân sử dụng thuốc ketamine hay PCP đều có thể trải qua tình trạng tương tự. Nhiều bệnh nhân còn tưởng mình đã chết thật khi đang điều trị bằng các hóa chất trên. Cơ chế gây ra trải nghiệm cận chết nằm ở hoạt động của não bộ. Con người thực ra nhìn, cảm nhận đều bằng não. Các giác quan chỉ tiếp nhận tín hiệu từ bên ngoài mà thôi. Do đó khi sắp qua đời, những bộ phận giác quan cơ thể trở nên yếu đi, khiến con người dễ dàng rơi vào trạng thái nửa tỉnh nửa mê. Trạng thái đó cùng với việc não thiếu oxy là nguyên nhân khiến vì sao con người trải qua những hình ảnh tưởng tượng mơ hồ, không rõ thực hư. Thêm vào đó, đối với những người bị chấn thương, lượng hormone endorphin tiết ra càng nhiều, chính là nguyên nhân trực tiếp của những ảo giác ta thấy. Endorphin được coi là hormone giảm đau của cơ thể, giống như là một loại thuốc phiện do chúng ta tự sản sinh. Chúng gây ức chế thần kinh, tạo ra nhiều hình ảnh siêu thực trong não bộ. Do đó, việc những người sắp chết thường nhìn thấy những hình ảnh lạ trong tiềm thức, cũng như được gặp thiên thần, Chúa Trời, cũng là điều dễ hiểu. Tạm kết, trải nghiệm cận chết là một đề tài hấp dẫn và có sức hút lớn với nhiều nhà nghiên cứu. Hiện nay khoa học mới chỉ tiếp cận và giải thích được một phần nổi của những cảm giác ấy. Hy vọng rằng trong tương lai, chúng ta sẽ sớm giải đáp được câu hỏi về cái được gọi là thiên đường, địa ngục, thiên thần hay ác quỷ. Quang phổ sắc màu từ cơ thể người phải chăng là ánh sáng linh hồn? Tại sao trong rất nhiều trường hợp, một người lạ mặt chưa hề mở miệng nói, chúng ta đã có cảm giác tốt hoặc xấu về người đó? Hay ta biết nghề nghiệp của họ, như họ làm nghề kỹ nữ hay một giang hồ đâm thuê chém mướn? Chuyên gia tâm lý người Mỹ, tiến sĩ Barbara Powell, căn cứ vào lý luận về màu sắc nhân thể của người Ấn Độ, đã nghiên cứu về quang phổ phát ra từ thân thể người. Bà cho rằng quang phổ của thân thể người là một loại ánh sáng biểu thị cho linh hồn người đó. Đây là một tín hiệu được phát ra ngoài từ những thứ tinh hoa nhất trong tinh thần của con người. Mặc dù chúng ta không được xem Barbara nghiên cứu loại ánh sáng ấy thế nào, nhưng khoa học đã chứng minh thân thể của bất kỳ một sinh vật nào đều có thể phát ra sóng điện tử. Những sóng điện tử này đã hình thành nên quang phổ của thân thể. Trong thân thể của chúng ta cũng còn tồn tại một loại anten nhạy cảm, có thể cảm nhận được chính xác những nội dung và tin tức phát ra từ một từ trường khác. Chúng ta từ đó có thể đưa ra kết luận chúng ta thích ai hay là bài xích ai. Đài truyền hình BBC của Anh đã từng phát sóng một chương trình, trong đó các nhà tâm lý học đã chứng minh thái độ của con người đối với cuộc sống được phản ánh qua hình tượng bên ngoài của người đó. Vì thế họ đã tiến hành một số thử nghiệm rất thú vị đối với một nhóm người lạ. Các nhà tâm lý học đã chọn một quán cà phê nhỏ tại một nơi rất hẻo lánh ở London. Ở đây họ đã lắp sẵn một camera. Trong quán cà phê nhỏ bé này chỉ đặt được 3 chiếc bàn. Mỗi một bàn đều có một người ngồi. Họ là người mà các nhà tâm lý học đã chọn làm nhân vật thử nghiệm. Trong số 3 người được chọn làm nhân vật thử nghiệm, có một người là đàn ông trung niên, tâm thái rất lạc quan, yêu cuộc sống, thân thể khỏe mạnh. Anh ta thích xem bóng đá, thích mua vé số thể thao. Còn một vị khá điển trai, mặt mày sáng sủa,
Tuy nhiên, tính cách trầm lặng, nhút nhát, thiếu tự tin, là một thanh niên có cái nhìn bi quan và thất vọng đối với cuộc sống. Cuối cùng là một vị có học thức, đầu hói, là một người đàn ông ở tuổi trung niên. Người này chỉ có hứng thú với tri thức. Các nhà tâm lý học đưa cho họ tờ báo của ngày hôm đó, cùng một loại báo. Trên bàn là cốc cà phê của chính họ, dặn họ không cần để ý đến bất kỳ người lạ nào vào mua cà phê. Họ muốn quan sát xem những người lạ khi bước vào sẽ chọn ngồi cạnh ai. Trong thời gian quay camera, có tổng cộng 6 người bước vào mua cà phê và đều ngồi lại quán để uống. 6 người này khi chọn lựa vị trí ngồi đều do dự không biết nên ngồi ở vị trí bên cạnh người nào. Điều làm các nhà tâm lý học kinh ngạc đó là có đến 5 vị chọn ngồi ở bàn cạnh người đàn ông trung niên có tâm thái lạc quan, yêu cuộc sống. Trong đó có 2 người còn chủ động chào hỏi làm quen và nói chuyện với người đàn ông đó. Điều này đối với người Anh Quốc mà nói thực sự không phải là điều thường gặp. Chỉ có một cô gái trẻ xinh đẹp, sau khi do dự một lúc, đã chọn ngồi cạnh vị thanh niên trẻ u sầu. Cô đã rụt rè chủ động chào hỏi người thanh niên ấy. Sau đó, qua phỏng vấn, họ phát hiện người đàn ông trung niên kia còn là một người cực kỳ may mắn. Niềm vui lớn nhất của ông ta là mua vé số thể thao. Vé số của ông cũng thường xuyên trúng giải. Còn cô gái xinh đẹp ngồi cạnh chàng trai trẻ u sầu có tính cách rất giống anh ta, đều thiếu tự tin. Tuy nhiên cũng có thể còn có những nguyên nhân khác khiến cô chọn ngồi cạnh chàng trai trẻ ấy. Còn người chỉ thích tri thức thì tuyệt nhiên chẳng có một ai chọn ngồi cạnh ông. Các nhà tâm lý học cho rằng con người là một loài động vật kỳ lạ. Chúng ta có thể vô ý thức mà nhìn thấu thế giới nội tâm và thái độ sống của người khác. Chúng ta thường lựa chọn những gì tương đồng với giá trị quan của chúng ta. Chúng ta không có cách nào che giấu được thế giới nội tâm của bản thân. Nó sẽ thông qua hình tượng của chúng ta mà biểu lộ ra ngoài một cách vô thức. Hiển nhiên, những tin tức từ thân thể của chúng ta không chỉ biểu lộ qua quần áo, kiểu tóc, cử chỉ, cách sinh hoạt, vân vân. Chúng ta cho rằng những điều ẩn giấu rất sâu trong thế giới nội tâm thì chỉ có thể tự mình nhận thức ra được. Ví dụ như thái độ sống, triết lý cuộc sống, thế giới quan, giá trị quan, vân vân. Tuy vậy, những điều này lại có thể thông qua hình tượng quang phổ của chúng ta mà biểu lộ ra ngoài. Chính những thử nghiệm của các nhà tâm lý học đã chứng minh thái độ tích cực sẽ hấp dẫn những người tích cực. Ngoài ra còn hấp dẫn sự tài phú. Cũng có một đạo lý như thế, thái độ tiêu cực sẽ không có chỗ cho vận may hay tài phú, xua đuổi những người muốn tiếp cận với bạn. Chuyên gia tâm lý người Mỹ, tiến sĩ Barbara Powell, căn cứ vào lý luận về màu sắc nhân thể của người Ấn Độ. Bà nghiên cứu về loại quang phổ phát ra từ thân thể người. Bà phát hiện ra rằng ánh sáng phát ra từ người là có hình thức. Hình thức này có thể biểu đạt một tầng rất sâu trong thế giới tình cảm, giá trị quan, phương thức hành vi, thái độ sống, trạng thái sức khỏe, đặc điểm tính cách, thậm chí còn thể hiện được đạo đức và sự tu dưỡng của người đó. Từ đó có thể phán đoán xem người này có thể đáng tin cậy không, có phải là người chính trực không, có phải là người biết tu dưỡng bản thân hay không. Bà tuyên bố hệ thống nghiên cứu này đã cho chúng ta một công cụ để nhìn thấu vào thế giới nội tâm của con người. Barbara cho rằng quang phổ của thân thể người
là một loại ánh sáng biểu thị cho linh hồn người đó. Đây là một tín hiệu được phát ra ngoài từ những thứ tinh hoa nhất trong tinh thần của con người. Bà căn cứ vào quan niệm của con người đối với sự nghiệp, hạnh phúc, giá trị quan của bản thân mà quan sát ánh sáng phát ra từ họ. Cuối cùng tổng kết lại thành 14 loại tính cách. Mục đích nghiên cứu của bà là giúp con người nhận thức chính mình, nâng cao khả năng giao tiếp, từ đó có thể tìm được lối sống thích hợp cho bản thân. Thế nhưng nghiên cứu của bà để giúp chúng ta lý giải được những hiện tượng kỳ quái. Đó là tại sao trong rất nhiều trường hợp, một người lạ mặt chưa mở miệng nói mà chúng ta đã có những cảm giác tốt hay xấu về người đó rồi. Mặc dù chúng ta không được xem Barbara nghiên cứu loại ánh sáng ấy thế nào, nhưng khoa học đã chứng minh thân thể của bất kỳ một sinh vật nào đều có thể phát ra sóng điện tử. Những sóng điện tử này đã hình thành nên quang phổ của thân thể. Trong thân thể của chúng ta cũng còn tồn tại một loại anten nhạy cảm, có thể cảm nhận được chính xác những nội dung và tin tức phát ra từ một từ trường khác. Từ đó đưa ra kết luận chúng ta thích ai hay là bài xích ai. Qua nghiên cứu tổng kết đã lý giải được vì sao những điều bị cho là mê tín tại Trung Quốc như thuật xem tướng lại có thị trường ở Tây Phương. Một số người ở Tây Phương đã bắt đầu lợi dụng những điều về thuật xem tướng của người Trung Quốc cổ xưa để giải thích thế giới nội tâm của con người. Các chuyên gia nghiên cứu về xem tướng ở Tây Phương cho rằng tướng mạo của con người và tâm thái có mối liên hệ vô cùng chặt chẽ. Điều này hoàn toàn phù hợp với đạo lý tướng tùy tâm sinh. Những người có vận mệnh tốt thì mũi, mắt, miệng, tai, từ hình dạng đến kết cấu đều hài hòa. Toàn bộ phong thái và tinh thần đều toát ra vẻ từ bi, nhân ái, lạc quan, khoan dung. Loại ánh sáng không thể nhìn thấy này khiến những người quan sát đều cảm thấy tốt đẹp, hòa ái, vui vẻ. Từ đó mọi người đều muốn tiếp xúc với họ, muốn giúp đỡ và tạo cơ hội cho họ. May mắn cũng từ đó mà tới. Hãy tưởng tượng một chút về những hình tượng biểu đạt trong tôn giáo. Bất luận là Phật hay Chúa Giêsu trong Cơ Đốc giáo, hình dáng của họ đều toát ra vẻ an hòa, thanh thản. Loại từ trường an hòa này mang theo một lực lượng có tác dụng xoa dịu, vừa ấm áp lại vừa mát mẻ. Bất luận là tâm bạn đang không ổn, đang trong tình trạng oán giận bất bình, hoặc đau đớn hay đau khổ, tuyệt vọng, họ đều khiến những người ở gần họ cảm thấy được một cảnh giới của sự vĩnh hằng. Còn những người có tướng mạo hung dữ, như hình tượng các vị hung thần trong truyền thuyết, tướng mạo của họ bất hòa khi ở cạnh nhau. Họ cau mày nhăn mặt giận dữ, cơ bắp căng lên, khiến cho người nhìn cảm thấy căng thẳng đau khổ, không thể tín nhiệm. Thần thái dữ tợn phản ánh một nội tâm lo lắng, bất an, tâm địa xảo quyệt, hẹp hòi, thậm chí xấu xa, đầy căm thù và tức giận. Làm sao có người thích được chứ? Vì thế may mắn sẽ không tới, chỉ có đen đủi và tai ương sẽ đi theo họ mà thôi. Trong quá trình nghiên cứu tâm lý học, khi toàn thế giới thừa nhận về tiêu chuẩn của cái đẹp, Ingrid đã ngạc nhiên khi phát hiện tiêu chuẩn người đẹp của các quốc gia trên thế giới vừa vặn trái ngược lại với quan điểm về vận may và phúc tướng của người Trung Quốc. Các nhà tâm lý học đã trải qua thử nghiệm với hơn vạn người trên 35 quốc gia trên thế giới. Họ phát hiện bình thường cho rằng gò má cao, chân trung ngắn, mũi hẹp, đầu mũi nhọn thì là người phụ nữ đẹp,
Nhưng ngược lại, trong sách tướng số nói rằng tướng người có phúc phải là nhân trung dài, mũi rộng. Điều này giúp chúng ta lý giải được khái niệm bất đồng giữa đẹp và xinh. Từ đó hiểu được tại sao cổ nhân xưa thường nói hồng nhan, bạc mệnh. Trong hoàn cảnh áp lực cuộc sống cạnh tranh lớn như ngày nay, con người rất khó để thể nghiệm được trạng thái thanh thản tự nhiên, hưởng thụ cuộc sống an nhàn thoải mái của người xưa. Bất an muốn trở nên nổi bật, tham lam, ích kỷ, phóng túng, tàn ác, bi quan, tiêu cực, cùng với nhiều thái độ không lành mạnh của con người, đã vô tri vô giác mà phản ánh tình trạng nói chung của con người ngày nay. Những người này đều không biết chú trọng tu dưỡng bản thân, không mong cầu cảnh giới an hòa, hữu ái, nhân từ của con người. Toàn cố gắng biểu hiện ra bên ngoài thật tốt đẹp để che giấu phẩm chất kém cỏi bên trong. Nhưng hình tướng bên ngoài không thể giúp gì đáng kể cho họ nếu muốn trở thành một người thành công thực sự. Thế giới bên trong mới là nhân tố quyết định. Vì thế, cần bảo trì nội tâm chính trực, thành khẩn lạc quan và tích cực. Luôn cảm thông và tôn trọng những con người quanh ta. Mong cầu sự hòa ái trong quan hệ giữa người với người là nguyên tắc vĩnh hằng cho sự thành công. Nếu không, bất kỳ hình tượng dù đẹp đến mấy cũng chỉ là nhất thời. Những gì lưu lại chỉ là cái vỏ bọc mỹ miều mà thôi, còn bên trong thì đã bại hoại hết rồi. Hình tướng của con người và thế giới nội tâm bên trong là có sự tương phụ tương thành với nhau. Bởi vậy chúng ta thường có thể từ biểu hiện bên ngoài mà phán đoán được tư tưởng và nội tâm bên trong của người khác.